Triệu Lệ Dĩnh bị hỏi, cô không muốn quay lại với Phùng Thiệu Phong sao? Câu trả lời ngay sau đó của cô khiến Phùng Thiệu Phong sửng sốt. Trong giới giải trí Hoa ngữ, mỗi khi nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, người ta vẫn chưa thể nào quên được mối tình từng làm hao tốn không biết bao nhiêu giấy mực của truyền thông. Họ từng là một cặp đôi đẹp, ngọt ngào, nắm tay nhau đi qua những tháng ngày rực rỡ nhất của sự nghiệp và cả cuộc sống riêng. Thế nhưng, sau tất cả hai lại chọn ly hôn, để lại biết bao tiếc nuối cho công chúng. Thời gian gần đây, trong một buổi phỏng vấn, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ bị phóng viên đặt một câu hỏi đầy nhạy cảm. Cô không muốn quay lại với Phùng Thiệu Phong sao? Câu hỏi ấy rơi vào bầu không khí yên tĩnh, khiến những người có mặt đều nín thở chờ đợi. Bởi lẽ, kể từ sau khi ly hôn, cả hai hiếm khi trực tiếp nhắc đến nhau, càng không công khai nói về khả năng tái hợp. Thế nhưng, câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh sau đó đã khiến không chỉ khán giả mà ngay cả Phùng Thiệu Phong, người tình một thời của cô, cũng phải sững sờ. Khi nghe đến câu hỏi ấy, đôi mắt của Triệu Lệ Dĩnh khẽ dao động. Đó không phải là ánh mắt của một người vô cảm, mà là ánh mắt ẩn chứa biết bao tầng cảm xúc, từ sự ngỡ ngàng, thuận chút bối rối, cho đến một nỗi buồn man mác thoáng qua. Người ta có thể thấy rõ ràng, câu hỏi ấy đã chạm đến nơi sâu kín nhất trong lòng cô. Nhiều khán giả theo dõi đoạn phỏng vấn sau này đã nhận xét, khoảnh khắc đó, ánh mắt của Triệu Lệ Dĩnh như nói lên nhiều điều hơn bất cứ câu chữ nào. Cô ấy vẫn còn tình cảm, chỉ là không dễ dàng thừa nhận. Sau một thoáng im lặng, Triệu Lệ Dĩnh khẽ cười, một nụ cười vừa dịu dàng, vừa chua xót. Cô nói chậm rãi, có những điều trong đời, một khi đã qua đi thì khó có thể quay lại như ban đầu. Tôi chưa bao giờ hối hận về lựa chọn của mình, nhưng tôi cũng chưa bao giờ phủ nhận rằng mình từng yêu anh ấy rất nhiều. Câu nói ấy như một mũi tên xuyên thẳng vào trái tim của người nghe. Không từ chối, nhưng cũng chẳng phải là chấp nhận, không khẳng định muốn quay lại, nhưng lại thừa nhận tình yêu từng sâu đậm. Và chính khoảnh khắc ấy, ở phía sau hậu trường, người ta kể rằng Phùng Thiệu Phong khi nghe lại đoạn phỏng vấn đã ngồi lặng đi rất lâu. Anh không ngờ rằng, sau bao nhiêu năm, Triệu Lệ Dĩnh vẫn thẳng thắn nói rằng mình từng yêu anh nhiều đến thế. Nhưng đồng thời, câu nói, khó có thể quay lại như ban đầu, khiến anh đau nhói. Trước đây, Phùng Thiệu Phong từng nhiều lần nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh trong các cuộc trò chuyện kín đáo với bạn bè. Anh thừa nhận rằng, dù đã ly hôn, anh vẫn không thể nào ngừng quan tâm đến cô. Nhưng anh chưa bao giờ nghĩ rằng có một ngày Triệu Lệ Dĩnh lại thẳng thắn nói ra rằng cô từng yêu anh sâu sắc đến vậy. Sự sửng sốt của Phùng Thiệu Phong không chỉ đến từ niềm vui khi nghe lời thừa nhận, mà còn từ nỗi đau vì khoảng cách không thể xóa nhòa. Anh hiểu rằng, đôi khi tình yêu không phải là tất cả. Giữa họ, còn có những vết rạn, những mâu thuẫn không thể hàn gắn. Ngay sau khi đoạn phỏng vấn được lan truyền, mạng xã hội bùng nổ. Fan của cả hai chia thành nhiều luồng ý kiến khác nhau. Một số người cho rằng, câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh chứng minh cô vẫn còn tình cảm, chỉ là cô quá mạnh mẽ để thừa nhận mong muốn quay lại. Số khác thì khẳng định, Triệu Lệ Dĩnh đã dứt khoát. Câu nói của cô vừa là lời thừa nhận, vừa là dấu chấm hết. Dù ở góc nhìn nào, người ta cũng không thể phủ nhận rằng khoảnh khắc ấy đã trở thành một trong những dấu ấn đặc biệt nhất trong hành trình sau ly hôn của cả hai. Triệu Lệ Dĩnh còn chia sẻ thêm rằng, điều tôi quan tâm nhất bây giờ không phải là chuyện tình cảm của bản thân, mà là con trai. Tôi muốn dành tất cả sự dịu dàng, yêu thương cho con. Vì vậy, việc quay lại hay không, thật sự không còn quan trọng nữa. Câu nói ấy càng khiến khán giả xúc động hơn, bởi lẽ, từ ngày làm mẹ, Triệu Lệ Dĩnh dường như đã thay đổi hoàn toàn. Cô trở nên điềm đạm, chín chắn và sống vì con nhiều hơn. Và trong mắt Phùng Thiệu Phong, khoảnh khắc nghe được câu nói đó, anh hiểu rằng dù tình yêu có phai mờ, nhưng tình mẫu tử của Triệu Lệ Dĩnh dành cho con sẽ mãi không đổi. Người ta thường nói, tình yêu dù có kết thúc, nhưng những ký ức đẹp đẽ sẽ mãi còn đó. Với Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, hành trình từng là vợ chồng, từng cùng nhau nuôi dạy con cái, từng nắm tay nhau bước qua biết bao sự kiện, chính là minh chứng cho một tình yêu thật sự đã từng tồn tại. Có thể họ sẽ không quay lại với nhau, nhưng chắc chắn rằng họ sẽ mãi mãi là một phần ký ức không thể xóa nhòa trong cuộc đời của nhau. Sau buổi phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong được cho là đã trải qua nhiều đêm mất ngủ. Anh lật dở lại những kỷ niệm cũ, từ những lần quay phim cùng nhau đến những bữa cơm gia đình ấm áp. Anh tự hỏi, liệu mình đã sai ở đâu? Nếu khi ấy, mình biết trân trọng cô ấy hơn, liệu ngày hôm nay có khác? Đó chính là cảm giác day dứt mà không phải ai cũng có thể thấu hiểu. Anh hiểu rằng, có những mất mát, một khi đã xảy ra thì không cách nào quay trở lại. Câu hỏi bất ngờ và câu trả lời chân thành ấy đã trở thành một trong những khoảnh khắc để đời trong hành trình của cả hai. Nó không chỉ là một lời thừa nhận tình yêu đã qua, mà còn là minh chứng cho sự trưởng thành của cả Triệu Lệ Dĩnh lẫn Phùng Thiệu Phong sau sóng gió hôn nhân. Khán giả sẽ còn nhớ mãi hình ảnh một Triệu Lệ Dĩnh bình tĩnh,
dịu dàng nhưng mạnh mẽ, dám nói ra sự thật của lòng mình, và họ cũng sẽ không quên hình ảnh Phùng Thiệu Phong, người đàn ông ngồi lặng lẽ, sửng sốt để rồi sau đó rơi vào những đêm dài trăn trở. Dù tương lai ra sao, thì khoảnh khắc này sẽ mãi được khắc ghi trong trái tim người hâm mộ. Một câu hỏi, một câu trả lời, và một cái nhìn sửng sốt đủ để viết nên một chương mới trong câu chuyện tình dang dở của hai ngôi sao hàng đầu Hoa ngữ. Người ta kể lại rằng, sau buổi phỏng vấn hôm ấy, khi trở về phòng nghỉ, Triệu Lệ Dĩnh đã ngồi rất lâu trong im lặng. Cô không nói thêm gì, cũng không giải thích, chỉ cười nhẹ khi quản lý hỏi, chị có hối hận vì câu trả lời không? Triệu Lệ Dĩnh chỉ khẽ lắc đầu. Trong đôi mắt của cô có sự kiên định, có cả nỗi buồn, nhưng tuyệt nhiên không có chút do dự. Cô hiểu rằng, đôi khi thành thật với lòng mình mới là cách để bước tiếp. Cô không muốn che giấu tình cảm từng có, nhưng cũng không muốn níu giữ điều không còn thuộc về mình. Trong khi đó, ở một nơi khác, Phùng Thiệu Phong lại không thể giấu nổi cảm xúc. Người thân tiết lộ rằng đêm ấy anh đã ngồi một mình, xem đi xem lại đoạn phỏng vấn. Mỗi lần nghe Triệu Lệ Dĩnh thốt lên câu, tôi từng yêu anh ấy rất nhiều, mắt anh lại đỏ hoe. Anh nhớ lại lần đầu tiên gặp gỡ, những ngày cùng nhau đi dạo trên phim trường, những bữa cơm giản dị khi cả hai còn sống chung, tất cả ùa về, khiến anh không thể kìm được nước mắt. Anh tự trách mình, tại sao khi có trong tay hạnh phúc tôi lại để nó trôi qua như cát lọt khỏi kẽ tay. Câu chuyện này nhanh chóng lan truyền trên Weibo, trở thành đề tài nóng suốt nhiều tuần liền. Một bộ phận fan lạc quan cho rằng đây là tín hiệu tích cực. Họ tin rằng, nếu tình cảm chưa hết, nếu cả hai còn nghĩ về nhau, thì việc tái hợp không phải là không thể. Nhưng ngược lại, nhiều khán giả lý trí hơn thì cho rằng, Triệu Lệ Dĩnh đã quá rõ ràng. Cô nhấn mạnh vào việc khó có thể quay lại như ban đầu, nghĩa là cánh cửa đã đóng. Dù tranh cãi ra sao, điều không ai phủ nhận chính là khán giả vẫn còn rất quan tâm đến mối tình của họ. Một mối tình đã đi qua nhưng để lại dư âm quá sâu sắc. Trong một cuộc trò chuyện khác, Triệu Lệ Dĩnh từng thổ lộ, tôi không còn mong cầu một tình yêu hoàn hảo. Điều tôi mong nhất là con trai có thể lớn lên trong một môi trường đầy ắp yêu thương. Câu nói ấy giống như một sự khẳng định rằng giờ đây tình cảm riêng tư không còn là ưu tiên hàng đầu với cô. Sau ly hôn, cô dành nhiều thời gian hơn cho con trai, cho sự nghiệp và cho chính bản thân mình. Điều ấy cũng khiến Phùng Thiệu Phong day dứt hơn bao giờ hết. Anh nhận ra, sau tất cả, điều quan trọng nhất mà cả hai vẫn có thể chia sẻ, vẫn có thể cùng nhau vun vén, chính là đứa con chung. Một số đồng nghiệp thân thiết của Triệu Lệ Dĩnh tiết lộ cô vốn là một người sống rất thật với cảm xúc. Chính vì vậy, câu trả lời hôm ấy không phải là một câu nói được chuẩn bị sẵn. Đó là một lời thốt ra từ tận đáy lòng. Nhiều đạo diễn, nhà sản xuất cũng tỏ ra bất ngờ. Bởi lẽ, không dễ để một ngôi sao hạng A, vốn nổi tiếng kín tiếng về đời tư, lại thẳng thắn thừa nhận tình cảm cũ trước công chúng. Điều này càng khiến hình ảnh của cô trở nên gần gũi, chân thật trong mắt khán giả. Câu hỏi ấy vẫn lơ lửng trên môi của người hâm mộ. Sau câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong không đưa ra phản hồi công khai nào. Nhưng chính sự im lặng ấy lại càng làm dấy lên nhiều suy đoán. Có người cho rằng anh im lặng vì đang suy nghĩ, cân nhắc. Cũng có người cho rằng anh im lặng bởi anh hiểu rõ, Triệu Lệ Dĩnh đã quá rõ ràng. Dù là lý do nào, thì sự im lặng ấy vẫn khiến trái tim người hâm mộ thắt lại. Trong lòng nhiều khán giả, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong mãi là một cặp đôi vàng. Dù họ đã không còn đi chung một con đường, họ đã để lại những thước phim ngọt ngào, những khoảnh khắc đời thường giản dị và cả một đứa con minh chứng cho tình yêu từng nồng cháy. Câu hỏi, cô không muốn quay lại với Phùng Thiệu Phong sao? Và câu trả lời gây sửng sốt hôm ấy, suy cho cùng, chỉ là một lát cắt nhỏ trong bức tranh rộng lớn về mối quan hệ của họ. Nhưng đó lại là lát cắt đủ sâu để khắc ghi trong lòng khán giả. Có lẽ, điều khiến công chúng nhớ mãi không phải là việc Triệu Lệ Dĩnh có muốn quay lại hay không, mà chính là sự chân thành trong câu trả lời. Cô dám nói ra rằng mình từng yêu, dám đối diện với quá khứ, và dám đặt con lên trên tất cả. Còn với Phùng Thiệu Phong, khoảnh khắc sửng sốt ấy giống như một hồi chuông cảnh tỉnh, nhắc nhở anh rằng những gì đã qua không thể dễ dàng lấy lại. Nhưng ít nhất, anh vẫn còn cơ hội để yêu thương con và để trân trọng ký ức về người phụ nữ từng đi cùng anh qua một đoạn đời thanh xuân.